Mình có đặt một chiếc Keychron K4V2 trên TikTok Shop và thông qua bạn Hưng Everything của nhà phân phối Silicon Z. Và đây là gói hàng mình nhận được sau hơn một tuần chờ đợi. Thực sự là rất háo hức. Số tiền mình đặt là 1.890.000 được free ship 50.000. Và số tiền phải chi trả là 1.840.000. Đây là toàn bộ mặt hàng này. Nó vận chuyển nó xa quá này nên do đó thì nó hơi đây, tất cả vẫn nguyên đai nguyên kiện này. Xa quá chắc chắn là nó cũng ảnh hưởng, đúng không? Nó khá là nặng. Con này nó khá là nặng, không biết là nó sẽ như nào. Bây giờ mình sẽ bắt đầu mình mở hộp nhé anh em nhé. Đây, mình sẽ mở hộp. Một mình phải tự quay tự mở nên do đó thì nó hơi khó khăn một chút. Anh em đợi chút nhé. Cái chân quay kia của mình nó có vấn đề, không dùng được. Đây. Keychron thì anh em biết rồi, nó là một cái thương hiệu rất là lớn rồi. Không biết là cái nhà phân phối này ở Việt Nam thì nó như nào đây. Keychron là một cái nhãn hiệu quá lớn với bàn phím cơ rồi. Và mình thích cái con K4V2 nhôm, bản nhôm LED RGB. Và đây, ôi, bên trong lại là một hộp nữa này, nguyên đai nguyên kiện nữa này. Sự là tuyệt vời luôn, đúng không? Alo, ai đấy ạ? Vợ ai đấy ạ? Ok, bình thường nha. Bình thường rồi, ổn hơn rồi. Ok ok nhá. Ok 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 nhá. Cảm ơn nhá. Rồi ok, cảm ơn bạn. Sorry anh em nhé, vừa có điện thoại một chút. Đây, bên trong này lại được bọc một, bên ngoài là cái bao của Keychron này, và bên trong lại là một cái hộp nguyên đai nguyên kiện nữa. Thì chúng ta cùng mở cái hộp này nhá. Thì như vậy thì có như thế thì nó qua quãng đường xa thì nó mới không bị. Mình rất là ngóng chờ bởi vì mình mua trên TikTok Shop thì đã được trợ giá rất nhiều và gần như đã giảm được khoảng hơn 400.000. Đấy, như vậy là quá tuyệt vời luôn. Rất là háo hức chờ đợi cái thương vụ này, cái mở hộp này. Đây là toàn bộ con hàng mà chúng ta chờ đợi đây. Keychron K4 version 2 96% wireless rồi. Việt Nam, Keychron Việt Nam đây. Đây vẫn nguyên đai nguyên kiện nhá. Rồi ok. Đây. Vẫn nguyên tem này. Sau đây mình sẽ sản phẩm bàn phím cơ nhà nhập khẩu công ty cổ phần Silicon Z, phường 4, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Kết nối có dây hoặc không dây, tránh va đập để nơi khô ráo. Rồi ok, xuất xứ Trung Quốc, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Rồi ok.
Keychron này thì nó quá là nổi tiếng rồi, anh em yêu bàn phím cơ chắc chắn là sẽ rất là thích thú rồi. Để chúng ta chờ đợi xem nha. Chúng ta sẽ mở ra xem nó như nào nhá. Và thực sự là rất háo hức trong quãng thời gian vừa qua chờ đợi cái thương vụ này. Đây, cái giờ phút này mà chúng ta xé siêu này. Đây, nguyên đai nguyên kiện này. Chúng ta xé siêu nó ra. Đây, thực sự là đóng hộp, chúng nhìn thấy cái hộp bên ngoài đã rất là tuyệt vời rồi. Đây, chúng ta sẽ khu siêu nhá. Mình không có con dao nên ra mở hơi khó. Wow, bằng kéo khó quá. Rồi, ok. Sau một thời gian loay hoay với một tay cầm và một tay mở thì mình đã kết hợp với chân đã mở được thành công. Ta chờ đợi đây, sản phẩm của chúng ta đây. Keychron. Wow, đây chính là hộp Keychron K4 V2. Đây là một miếng xốp đệm bên ngoài, chắc là để nút đấy, nếu như cho ai nút lại bàn phím thì ok này. Đây, hình ảnh này. Tiếp theo đây là cái switch. Hình ảnh switch của nó là đỏ này. Đấy, tích vào dấu V đỏ này, đúng như mình đã đặt. Wow, bàn phím 96%. Nhân vật chính của chúng ta đây. Quá tuyệt vời luôn anh em ơi. Wow. Anh em ơi. Wow, quá tuyệt vời luôn. Ô, dây sạc chắc ở dưới này. Rồi, ok. Dây sạc keycap ở dưới này. Đây. Rồi, một cái hướng dẫn sử dụng này. Một cái để mở switch này. Một cái để cậy cái cây cáp này. Dây sạc này, ôi dây sạc này bằng dây bọc dù chống rối này, quá tuyệt vời luôn. Đây là những cái phím cây cáp để có thể thay cho cái giao diện. Cái giao diện trên control trên bàn phím sẽ thay bằng chữ phím control này. Option sẽ thay bằng phím Windows này. Và phím ESC này, Escape để thay cho cái phần này. Wow. Đây là chiếc bàn phím cơ mà mình mong chờ trong suốt quãng thời gian vừa qua đây. Keychron K4 V2. Khung thì bằng nhôm nhé anh em nhé. Rồi mình bỏ tạm những cái này ra. Khung thì bằng nhôm. Yeah. Quá tuyệt vời luôn. Mê ly luôn. Keychron K4 V2. Đây, tem của nhà sản xuất, tem chìm này. Đây, đầu này là có 2 nấc để chế độ. Đúng nào? Có thể cao hoặc thấp để kê. Đây là bàn phím. Bàn phím này là bàn phím 96% với đầy đủ bàn phím số. Ui, mình cảm giác mình đang dùng một chiếc bàn phím cơ, nhưng mà khi mà dùng đến cái sản phẩm này chúng ta thấy là vô cùng là tuyệt vời. Phím bấm vô cùng nhẹ luôn. Và nó có độ nảy tuyệt vời luôn. Đúng là nó xứng đáng luôn với một cái thương hiệu hàng đầu của bàn phím cơ Keychron, đúng không? Tiếp theo đây là cổng kết nối. Cổng kết nối này có Type-C để vừa để sạc pin này, vừa để có dây này. Đây là phím chuyển đổi giữa cái gì đây? Mình zoom rõ hơn nhé. Đó là Android hoặc là Mac OS này, BBT hoặc là CAP này, hoặc là Bluetooth. Đấy, Bluetooth này. Mình bật thì mình sẽ bật Bluetooth, chế độ Bluetooth này lên và sẽ bật on off
đây là cáp bờ đấy, sau đó đi. Wow, xem một chút nào. Từ từ để xem qua một chút. Cái ốc này hình như là nó bị mở rồi à? Sao cái ốc này nó hơi tù thế này nhỉ anh em nhỉ? Có phải mắt mình mờ không hay là nó thế nhỉ? Ồ, có vẻ như cái ốc này nó làm sao đấy? À không phải đâu, chắc là ốc này nó lục giác nó thế. Kiểu như cái bàn phím này mà nó bị không phải là mới à? Hay lại là hàng trưng bày? Sao cái ốc ở đây nó tù thế nhỉ? Có vẻ hơi tòe đầu à? Ôi ảo ghê nhỉ. Thôi được rồi, mình sẽ thử xem là nó dùng có ngon không nhá. Mình sẽ có cái kết nối nhá. Đây, trước tiên là bật cái kết nối này lên. Củ sạc chắc là mình nghĩ là sạc bằng cái củ bình thường thôi cũng được. Đây, chúng ta cùng kết nối nhá, kết nối với máy tính. Chiếc máy tính của em đây, em sẽ rút tạm cái bàn phím này ra, rút cái bàn phím này ra, bàn phím ở đây rồi. Ok, nó mắc cái gì đây? Ok, chiếc bàn phím cơ này mình mua cũng là của hãng Mergy này, Sweet Blue này, nó kêu hơi to nên là mình muốn đổi sang một cái bàn phím khác. Rồi, ở đây là bàn phím của chúng ta. Đây là chiếc bàn phím của chúng ta, khá là vừa vặn với cái. Rồi, ok. Rồi mình sẽ đợi để mình mở máy lên nhá. Ok. Được. Bây giờ mình thử kết nối cái. Trước tiên mình bật này. Bật cái này. Bật cái này lên nhé. Bật chế độ Bluetooth này. Win. Rồi, ok. Rồi, thấy led sáng này. Led sáng này. Rồi mình xem mình kết nối nhá. Mình kết nối poly. Pin con này nó là 4000 mAh. Do đó khả năng kết nối của nó thì chắc chắn là quá là ok rồi. Anh em đợi chút nha, mình đợi mình kết nối với Bluetooth. Đây ạ. Đây, mình tìm cái Bluetooth này xem.
Keychron Carbon V2 xem nó có không. Ôi trời ơi, gõ cảm giác gõ thì vô cùng tuyệt vời luôn anh em ạ. Ui, quá xứng đáng luôn với số tiền luôn. Con này mình ao ước từ lâu lắm rồi. Ôi gõ nhẹ mà nó nảy. Chưa kết nối được anh em ạ. Rồi có lẽ đến thời điểm này mình sẽ tạm dừng nhé. Cái video này ở đây, ủa thực sự để lát nữa mình kết nối, sau đó mình sẽ gửi anh em trải nghiệm sau. Quá tuyệt vời luôn. Mình đang gõ con kia nó. Ủa con này cạch này. Khi mà gõ đến con này này. Ui cảm giác êm và thực sự là êm luôn. Cảm ơn anh em đã xem video nhé.